Xin chào các bạn đã trở lại với Phân tích Game. Giờ gần đây với tinh thần rất ủng hộ từ các bạn, Phân tích Game đã nhận được rất nhiều lời yêu cầu phân tích về một tựa game khá nổi trên web trong thời gian gần đây. Một tựa game về âm nhạc rất bắt tai và cũng khá kỳ lạ. Tựa game mà mình muốn nói đến chính là Friday Night Funkin'. Phát triển bởi nhà lập trình Ninja Muffin 99, hợp tác cùng một nhóm 3 người bạn khác của mình trên website Newgrounds. Ra mắt lần đầu tiên vào tháng 10 năm 2020 trên Newgrounds, là một trò chơi mã nguồn mở, được tạo trên nền tảng Headsplisser, mang phong cách nhịp điệu và lối chơi làm ta nhớ đến các tựa game như Audition hay là Dance Dance Revolution mà dân dancer hay chơi ở ngoài siêu thị. Điều thú vị của Friday Night Funkin' là nó vô cùng dễ để làm quen với cách chơi, nhưng vẫn có các thử thách về sự thành thạo thông qua các độ khó ngày càng tăng. Đồng thời trò chơi cũng được cho là sở hữu những bản nhạc sôi động lôi cuốn, được làm lại từ những bản nhạc đỉnh cao, dễ dàng khiến các channel đăng tải video về tựa game này ăn gậy bản quyền bất kỳ lúc nào. Tuy vậy sẽ không khó để bạn có thể tìm thấy những kênh YouTube làm về nội dung của Friday Night Funkin' và từ đó cũng cảm nhận rõ hơn về sự sôi nổi trong cộng đồng của những người yêu mến trò chơi này. Sự xuất hiện của Friday Night Funkin' có thể nói là đang góp phần đưa lại thời hoàng kim của Flash Game, thứ đã từng rất được ưa chuộng vào những năm đầu của thập niên 2000. Như đã nói thì Friday Night Funkin' là một trò chơi mã nguồn mở, vì vậy không bất ngờ khi với sự thành công của nó đến nay, không dừng lại ở phiên bản gốc mà trò chơi đã xuất hiện rất nhiều bản mod khác nhau từ cộng đồng. Điều bất ngờ nhất là tuy đây chỉ là một Flash Game chơi trên nền tảng web, nhưng nhà phát triển của trò chơi cũng đã thể hiện sự nghiêm túc trong sản phẩm của mình, khi nó tuy chỉ mới là bản demo nhưng đã sở hữu một chế độ cốt truyện gồm 7 màn chơi khác nhau. Có lẽ bạn sẽ bất ngờ khi mình nói rằng Friday Night Funkin' mới chỉ là bản demo, vì bạn đã chơi và nhìn thấy rất nhiều người đã chơi, đồng thời nhà phát triển cũng không hề thông báo rằng đây chỉ là bản demo. Nhưng sự thật đúng là như vậy, vì trên website Kickstarter ta sẽ tìm thấy trang kêu gọi vốn cho dự án phát triển một phiên bản đầy đủ của Friday Night Funkin'. Vì thực chất, bản đầy đủ sẽ được phát hành trên nền tảng Steam, đi kèm với vô số những thay đổi từ hình ảnh, âm thanh và thậm chí là cả lối chơi. Và như đã thấy thì dự án này đã kêu gọi thành công hơn 2 triệu đô la, thể hiện rõ ràng là chắc chắn chúng ta sẽ có bản đầy đủ của Friday Night Funkin' trên Steam trong tương lai. Đến với cách chơi của Friday Night Funkin', trò chơi sẽ xoay quanh một nhân vật được gọi là Boyfriend. Cậu sẽ đối đầu với nhiều quái nhân khác nhau thông qua những cuộc chiến bằng nhịp điệu. Trong quá trình bản nhạc được phát, những thanh nhịp điệu sẽ xuất hiện liên tục. Chúng ta sẽ sử dụng nút điều hướng hoặc WASD để nhấn đúng theo hướng và thời điểm mà thanh nhịp điệu yêu cầu. Và nếu nhấn đúng càng nhiều thì điểm sẽ càng cao. Bây giờ hãy đến với cốt truyện, cũng là phần mà các bạn đang quan tâm. Và như đã nói trên thì Friday Night Funkin' sẽ ra mắt bản đầy đủ trong tương lai, nên khả năng cao cốt truyện về sau sẽ có thay đổi. Nhưng trong video này ta vẫn sẽ tìm hiểu sâu về cốt truyện hiện tại, vì mình nghĩ rằng những ý tưởng ở phần đầu sẽ đóng vai trò nền tảng cho các thay đổi về sau. Bây giờ hãy cùng tổng hợp lại các thông tin trong cốt truyện của Friday Night Funkin'. Ta biết rằng nhân vật chính là Boyfriend, có một cô bạn gái là Girlfriend, con gái của Devil Dad và Devil Mom. Một vài nhân vật khác như Pico, Cut and Boom, Lemon Demon và Tăng Man. Có thể nói Friday Night Funkin' là nơi tổng hợp tất cả những nhân vật trong các trò chơi và phim ảnh trên website Newgrounds, nên có thể tạm gọi thế giới trong Friday Night Funkin' là thế giới Newgrounds. Pico là nhân vật chính trong trò chơi Pico School. Tăng Man là hình ảnh linh vật của Newgrounds. Cut và Boom là nhân vật trong bộ phim hoạt hình Pokémon. Bây giờ hãy tìm hiểu các manh mối. Thì theo thông tin từ nhà phát triển Friday Night Funkin', ta biết rằng Boyfriend, một con người, và Girlfriend, một ác quỷ, có tình cảm với nhau. Đồng thời tất cả những người bạn và gia đình của Girlfriend đều không thích Boyfriend. Lý do vì sao họ không chấp nhận Boyfriend vẫn chưa rõ, nhưng có vẻ như tất cả mọi người trong thế giới Newgrounds đều muốn tách cặp đôi này khỏi nhau. Trong Friday Night Funkin', các đối thủ của Boyfriend luôn đối đầu với cậu ta bằng âm nhạc, mà cụ thể là rap chiến. Nhưng tại sao lại là rap chiến? Vì nếu các đối thủ muốn tiêu diệt Boyfriend thì họ hoàn toàn có thể dễ dàng làm điều đó. Cụ thể là Pico, cậu ta có cả súng trên tay. Nếu Pico muốn giết Boyfriend thì việc đó quá dễ dàng. Chi tiết này cho ta suy luận rằng có thể Girlfriend chỉ ở bên người có khả năng rap chiến đỉnh nhất, và nếu Boyfriend bị thua trong một trận rap chiến thì Girlfriend sẽ không ở bên cậu nữa. Nhưng mình lại có giả thiết ngược lại rằng những trận rap chiến thực chất chỉ là ẩn dụ để biểu hiện cho cuộc chiến giữa Boyfriend và đối thủ của mình. Và nếu điều đó đúng thì nó sẽ giải thích khá nhiều thứ. Sơ lược lại tất cả 7 màn chơi, ta thấy màn 1, Boyfriend đối đầu với Devil Dad. Màn 2 là đối đầu với Skirt và Boom và Lemon Demon. Màn 3 là đối đầu với Pico.
Màn 4 là đối đầu với Devil Mom. Màn 5 thì đối đầu với cả hai Devil Dad và Devil Mom cùng với Lemon Demon. Màn 6 là Senpai và Linh hồn đỏ. Cuối cùng là màn 7 đối đầu với Tăng-man. Tất cả những màn chơi này đều diễn ra liên tục. Rất ít các đoạn hội thoại và thông tin khiến ta khó có thể liên kết các sự kiện của từng màn này lại với nhau. Nhưng có một điểm kỳ lạ là trong Friday Night Funkin', ta thấy mọi thứ đều bình thường cho đến màn thứ 6. Hình ảnh trong màn này bị thay đổi thành 32 bit, cho ta hiểu rằng màn 6 này nằm ở một thế giới khác với thực tại trong Friday Night Funkin'. Nó cho ta giả thuyết rằng bằng một cách nào đó, boyfriend và girlfriend đã vô tình lạc vào thế giới trò chơi. Khi boyfriend đánh bại senpai, ta cũng sẽ thấy một linh hồn màu đỏ xuất hiện. Nó tự nhận là người từng bị Devil Dad đẩy vào trò chơi của senpai, và nó muốn đánh bại boyfriend nhằm chiếm lấy thân xác của cậu ta và báo thù Devil Dad. Nhưng hãy để ý một chút ở đoạn hội thoại. Linh hồn đỏ từng nói girlfriend là her of all people, và nếu thử đổi chữ her thành girlfriend thì ta sẽ có girlfriend of all people. Có vẻ đây là manh mối chỉ ra rằng girlfriend chính là người mà cả thế giới New Round này đều quan tâm, và boyfriend phải thể hiện mình là người có khả năng thực thụ thì mới có thể làm quen với girlfriend. Bây giờ hãy đến với một chi tiết thú vị. Có lẽ bạn đã biết tên trò chơi được đặt là Friday Night Funkin', hay dịch qua tiếng Việt là đêm thứ 6 sôi động, và mỗi màn chơi được đặt thành các tuần. Vậy có thể hiểu rằng mỗi tuần vào đêm thứ 6, boyfriend sẽ phải đối đầu với các nhân vật khác nhau. Nhưng nếu suy nghĩ cho kỹ, thì ở nước ngoài, Friday Night là báo hiệu cho việc kết thúc của một tuần làm việc, và cũng là bắt đầu cho các sự kiện ăn chơi đến cuối tuần. Nói cho mình một giả thuyết thú vị rằng có khi nào những cuộc ráp chiến chỉ là những ảo giác mà boyfriend tự tạo ra khi cậu ta đang ăn chơi mỗi tối thứ 6. Nhưng hiện tại thì không có manh mối nào để xác định đây có phải là điều thật sự đã xảy ra hay không. Nên chúng ta vẫn sẽ cứ bám theo ý tưởng ban đầu. Trở lại với phần cốt truyện thì với các chi tiết và tình huống mà Friday Night Funkin' biểu hiện, mình đã có một giả thuyết để có thể liên kết các chi tiết lại với nhau, và nó sẽ trả lời cho câu hỏi chuyện gì đã xảy ra trong Friday Night Funkin'. Mọi chuyện bắt đầu tại thế giới New Round, khi boyfriend muốn hẹn hò với girlfriend, cô gái mà ai cũng quan tâm nhất. Nhưng gia đình của cô ấy không chào đón vì nghĩ rằng boyfriend quá tầm thường. Girlfriend tiết lộ rằng cả gia đình cô sẽ tìm cách thử thách boyfriend để đánh giá cậu. Boyfriend sau đó đã có cuộc nói chuyện với Devil Dad, bố của girlfriend. Devil Dad quyết định tấn công boyfriend để xem liệu cậu có xứng đáng hẹn hò với girlfriend hay không. Boyfriend chiến thắng trong cuộc đấu, nhưng Devil Dad vẫn tiếp tục quan sát động thái của cậu trong tương lai. Một tuần sau, vào đêm Halloween, boyfriend được mời đến gia đình của girlfriend để phát kẹo. Thì tại đó, Kurt và Boom xuất hiện, yêu cầu boyfriend giao girlfriend cho chúng thay cho kẹo. Điều này khiến cho boyfriend phải chiến đấu với Kurt và Boom để quyết định thắng thua. Kết quả là boyfriend chiến thắng, nhưng lúc này Lemon Demon xuất hiện. Chính hắn là người đã kêu Kurt và Boom đến đấu với boyfriend. Nhưng vì Kurt và Boom đã thất bại nên hắn quyết định tự mình ra mặt. Sau cuộc chiến với Lemon Demon, boyfriend giành chiến thắng, còn Lemon Demon cũng bỏ đi và hứa sẽ tìm cách phục thù. Một tuần sau, Devil Dad mời một sát thủ máu mặt trong giới New Round là Pico đến để giết boyfriend. Pico hẹn boyfriend lên sân thượng của tòa nhà New Round để phân thắng bại. Nhưng cuối cùng, boyfriend vẫn tiếp tục chiến thắng. Tiếp tục một tuần sau đó, mẹ của girlfriend là Devil Mom trở về sau chuyến lưu diễn, cũng muốn thử thách thực lực của boyfriend. Cuộc chiến của boyfriend và Devil Mom xảy ra trên nóc của một chiếc limo đang chạy. Kết quả là boyfriend đã đánh bại Devil Mom, và từ lúc này, boyfriend chính thức được ra mắt với các thành viên trong gia đình. Một tuần sau, trong khoảng thời gian Giáng sinh, cả gia đình đến một trung tâm mua sắm để vui chơi. Devil Dad và Devil Mom đã bắt ông già Noel trong khu mua sắm và dự định sẽ giết ông ta. Boyfriend đã ngăn chặn hành động đó, và điều đó dẫn đến việc cậu phải chiến đấu với cả Devil Dad và Devil Mom. Cuộc chiến chưa kịp kết thúc thì đột nhiên Lemon Demon xuất hiện, đưa boyfriend vào một không gian ma quái, tối tăm và đẫm máu. Lemon Demon thách thức boyfriend một lần nữa, nhưng hắn vẫn thất bại dưới tay của boyfriend. Một tuần sau, boyfriend và girlfriend khi đang chơi một trò chơi mô phỏng hẹn hò, thì Devil Dad đã đưa cả hai vào trò chơi đó. Bên trong trò chơi, boyfriend được gặp Senpai, một nhân vật trò chơi nhanh chóng bị thu hút bởi girlfriend. Senpai yêu cầu được chiến đấu với boyfriend để xác định ai sẽ là người có được tình cảm của girlfriend. Bất ngờ từ bên trong cơ thể của Senpai xuất hiện một linh hồn đỏ. Nó là một trong nhiều nạn nhân đã bị Devil Dad đưa vào thế giới trò chơi. Linh hồn đỏ muốn chiếm lấy thân xác của boyfriend để thoát khỏi trò chơi và báo thù Devil Dad. Boyfriend sau khi chiến đấu với linh hồn đỏ đã chiến thắng và cũng tìm được cách để trở về thế giới New Round. Một tuần sau, trong một chuyến nghỉ mát nhưng thực chất là một kế hoạch thủ tiêu, Devil Dad và Pico đã tìm cách giết boyfriend, nhưng vô tình điều đó khiến cho chiếc máy bay chở họ rơi xuống một sa mạc. Girlfriend bị quân lính của Tăng Man bắt giữ.
Boyfriend để giải cứu cho bạn gái để chiến đấu với Tăng Men. Tăng Men sau khi thất bại trong cuộc chiến đầu tiên đã yêu cầu quân lính của mình bắn Girlfriend, nhưng ngay khi điều đó xảy ra, Pico xuất hiện và giết tất cả tay sai của Tăng Men. Boyfriend tiếp tục chiến đấu với Tăng Men và cũng đánh bại ông ta. Sự kiện đó cũng kết thúc tuần thứ 7, cũng là màn cuối trong phiên bản hiện tại của Friday Night Funkin'. Và trong tương lai, khi trò chơi ra mắt phiên bản đầy đủ, ta sẽ có thêm nhiều những manh mối cho cốt truyện của trò chơi. Và đó là giả thuyết của phân tích game cho cốt truyện của tựa game Friday Night Funkin'. Nếu có gì không hợp lý hoặc sai sót, các bạn comment bên dưới nha. Và hãy nhớ những gì mình nói trong video chỉ là giả thuyết thôi. Đừng quên bấm lại một like, share và theo dõi cho phân tích game. Mình là Gino và chúng ta sẽ gặp lại nhau ở video sau nha.